Chào mừng mọi người quay trở lại với chuyên đề giải mã của chúng ta. Chà, nhắc đến chiến tranh Việt Nam, thường thì chúng ta sẽ nghĩ ngay đến những cuộc giao tranh khốc liệt giữa hai chiến tuyến đúng không? Nhưng hôm nay, chúng ta sẽ lội ngược dòng một chút, tiến sâu vào bên dưới những tán rừng nhiệt đới rậm rạp ngột ngạt và tối tăm kia. Ở đó có một thế lực thứ ba, một thứ hoàn toàn nằm ngoài dự tính, lặng lẽ ẩn nấp ngay trong bóng tối. Không chần chừ nữa, hãy cùng lật mở những tài liệu mật và lời khai nhân chứng để đối mặt với một trong những bí ẩn rùng rợn nhất của cuộc chiến này, truyền thuyết về Rock Apes, hay còn gọi là loài vượn đá. Được rồi, chúng ta cùng đi sâu vào vấn đề này nhé. Nỗi kinh hoàng thực sự đối với những người lính tuần tra lúc bấy giờ thực chất không chỉ là bom đạn hay cạm bẫy đâu. Bắt đầu từ khoảng năm 1965, hàng loạt báo cáo cực kỳ kỳ lạ từ các binh sĩ Mỹ bắt đầu xuất hiện. Họ miêu tả về những sinh vật có nanh dài, đôi mắt đen lái cứ thoát ẩn thoát hiện trong rừng. Các báo cáo này rùng rợn đến mức họ tin rằng những sinh vật này đang rình rập để bắt cóc và thậm chí là ăn thịt những người lính mất cảnh giác. Thêm vào đó, điều đáng sợ là những quái thú này dường như không hề hấn gì trước đạn súng trường thông thường. Các bạn cứ tưởng tượng xem, điều đó đã tạo ra một bầu không khí sợ hãi tột độ đến mức nào, nó biến toàn bộ khu rừng thành một cơn ác mộng thực sự. Hãy hình dung bối cảnh lúc bấy giờ một chút. Môi trường tác chiến hoàn toàn là những khu rừng rậm nhiệt đới, với cấu trúc tán lá 3 tầng khổng lồ. Sự đan xen dày đặc của cây cối theo đúng nghĩa đen là đã che khuất hoàn toàn ánh sáng mặt trời, biến ban ngày thành một không gian âm u, lạnh lẽo như chạng vạng vậy. Và chính cái môi trường ngột ngạt, thiếu sáng này đã vô tình tạo ra một bãi săn hoàn hảo. Người dân địa phương ở đó thì từ lâu đã truyền tai nhau về một cơn ác mộng đi bằng hai chân, cực kỳ hung hãn và tàn bạo. Họ gọi nó là ba trút hay người rừng. Vấn đề là sự xuất hiện của chúng không chỉ dừng lại ở những câu chuyện dọa trẻ con bên đống lửa đâu, mà nó đã biến thành những báo cáo thực chiến đầy máu và nước mắt. Phần 1. Trận chiến Đồng Đen, cuộc đụng độ với thế lực vô hình. Và diễn biến tiếp theo đây minh chứng rõ ràng cho mức độ bạo lực của bí ẩn này. Theo các hồ sơ lưu trữ, vào năm 1970, một tiểu đội thủy quân lục chiến đang đi tuần tra định kỳ thì bất ngờ bị phục kích. Nhưng kẻ thù không phải là con người, đó là một bầy sinh vật to lớn, đứng thẳng bằng hai chân, và chúng bắt đầu ném đá điên cuồng vào đội hình lính Mỹ. Chính cái hành động này đã chết danh cho chúng cái tên Rock Apes đấy. Chuyện gì đến cũng phải đến, một cuộc đọ súng hỗn loạn và đẫm máu đã nổ ra giữa rừng sâu. Những người lính buộc phải xả súng vào đàn thú đang phát điên này. Trận chiến khép lại với nhiều binh sĩ bị thương, nhưng chi tiết gây sốc nhất là có rất nhiều xác chết của loài vượn khổng lồ này bị bỏ lại ngay trên chiến trường. Chi tiết là, do sự hỗn loạn của chiến tranh lúc đó, việc thu hồi những cái xác này là điều hoàn toàn bất khả thi. Phần 2. Giải phẫu vườn đá, xây dựng hồ sơ sinh vật bí ẩn. Dựa trên hàng loạt lời khai rất đỗ nhất quán của các nhân chứng, hồ sơ sinh học của Batu Butut thực sự sẽ khiến bất kỳ ai cũng phải rùng mình. Chiều cao của chúng dao động khá lớn, từ khoảng 90cm cho đến hơn 2 mét. Cơ thể thì cuồn cuộn cơ bắp, đứng thẳng bằng hai chân y như con người vậy, và được bao phủ bởi một lớp lông rất dày màu nâu đỏ hoặc đen. Tuy nhiên, khuôn mặt, bàn tay và bàn chân của chúng lại hoàn toàn nhẵn nhụi. Nhưng đây mới là điểm nhấn này. Chúng sở hữu những chiếc răng nanh dài tới gần 13cm. 13cm đó các bạn. Hơn thế nữa, một số lời kể từ các cuộc đụng độ còn khẳng định rằng lớp cơ bắp của chúng dày đến mức gần như vô hiệu hóa cả sát thương từ vũ khí cá nhân thông thường. Thử hỏi xem, đến cả những người lính dày dạn trận mặc nhất cũng phải kinh hồn bạt vía trước một sinh vật như thế này thì có gì là lạ? Phần 3. Hành vi hung hãn và không sợ hãi. Sự trái ngược hoàn toàn với tự nhiên. Bây giờ, điều thực sự thú vị ở phần này là sự đối lập hoàn toàn trong tập tính của chúng. Thông thường, các loài linh trưởng địa phương ở Việt Nam, ví dụ như vượn hoang dã, chúng rất hay lẩn tránh con người và sống khá đơn độc. Kể cả hầu hết các sinh vật bí ẩn trên thế giới cũng có xu hướng giấu mình như vậy. Thế nhưng, Rock Apes lại khác hoàn toàn. Chúng thể hiện một tập tính bầy đàn cực kỳ hung hãn. Chúng biết cách ném đá có chủ đích, hoạt động theo bầy, và quan trọng nhất là không hề tỏ ra é sợ trước những con người được trang bị vũ khí tận răng. Xét về mặt sinh học, đây là một sự bất thường cực kỳ lớn và khó hiểu. Đáng sợ hơn nữa là chiến thuật tấn công của chúng. Các báo cáo chỉ ra rằng Rock Apes chủ yếu hoạt động vào lúc chạng vạng hoặc lợi dụng sự tĩnh mịch của màn đêm để săn mồi. Chúng không hề tấn công bừa bãi, mà tổ chức những cuộc đột kích phối hợp rất nhịp nhàng và không chút sợ hãi. Mọi người hãy thử đặt mình vào vị trí của những binh sĩ đó xem. Đang phải căng mắt gác đêm giữa rừng sâu, không biết thứ gì đang chờ đợi mình trong bóng tối kia. Nỗi ám ảnh tâm lý khi phải đối mặt với một kẻ thù có tổ chức, hoàn toàn vô cảm trước sự sợ hãi và có thể lao ra từ bất kỳ góc khuất tăm tối nào. Quả thực là một trải nghiệm có thể đánh gục tinh thần của bất kỳ ai. Phần 4. Cuộc săn lùng bằng chứng, những chuyến thám hiểm vào bóng tối.
Vậy, điểm mấu chốt ở đây là toàn bộ chuyện này không chỉ là lời đồn thổi truyền miệng, mà tiến trình điều tra đã thật sự được chính thức hóa. Trở lại năm 1970, giáo sư Trần Hồng Việt đã phát hiện ra những dấu chân cực kỳ kỳ lạ giữa rừng. Chúng có hình dáng giống con người nhưng kích thước lại bất thường, và ông đã tự tay đổ thạch cao để lưu lại những dấu chân này. Vài năm sau đó, vào năm 1974, tướng Hoàng Minh Thảo thậm chí đã dẫn đầu một cuộc thám hiểm quân sự quy mô với mục tiêu vô cùng rõ ràng, bắt sống hoặc ít nhất là mang được xác một con vượn đá về để nghiên cứu. Tuy nhiên, đời không như là mơ. Bất chấp những nỗ lực tìm kiếm gắt gao, đoàn thám hiểm vẫn phải trở về tay trắng. Dù chúng ta có dấu chân, dù có vô số lời kể rành rọt, nhưng thực tế là không một thi thể vật lý nào được giới khoa học thu giữ thành công. Phần 5. Chúng thực sự là gì? Những giả thuyết phổ biến. Hãy cùng chuyển sang phần tiếp theo và xem mọi thứ liên kết với nhau như thế nào nhé. Lật lại hồ sơ, chúng ta có thể tóm tắt các giả thuyết thành 3 hướng chính. Giả thuyết thứ nhất, hoàn toàn nghiêng về sinh học. Rock Apes rất có thể là một loài linh trưởng chưa từng được y học biết đến, hoặc thậm chí là một quần thể người vượn Homo erectus cổ đại đã may mắn sống sót qua hàng vạn năm nhờ lẫn trốn trong những cánh rừng biệt lập. Chuyển sang giả thuyết thứ hai, nghe có vẻ giống phim viễn tưởng hơn một chút. Một số người cho rằng đây là hệ quả từ các cuộc thí nghiệm di truyền bí mật của quân đội đã vượt ngoài tầm kiểm soát. Và giả thuyết cuối cùng, mang đậm màu sắc tín ngưỡng địa phương, cho rằng những sinh vật này thực chất là những linh hồn siêu nhiên bảo vệ khu rừng. Chúng bị đánh thức và trở nên phẫn nộ trước sự tàn phá tàn khốc của chiến tranh bom đạn. Cả ba giả thuyết này đều vẫn đang nằm trên bàn giấy và chưa có lời giải đáp cuối cùng. Trải qua hàng thập kỷ, bí ẩn về loài vượn đá vẫn mãi chìm đắm trong màn sương mù của rừng rậm và dòng chảy thời gian. Tất nhiên, có rất nhiều người chọn cách gạt bỏ câu chuyện này, coi đó chỉ là một truyền thuyết đô thị không hơn không kém, hoặc là hệ quả của ảo giác do căng thẳng tột độ trên chiến trường. Thế nhưng, hãy thử suy ngẫm một chút xem. Nếu tất cả những điều đó thật sự chỉ là sản phẩm của trí tưởng tượng, thì chính xác là những người lính thủy quân lục chiến vũ trang hạng nặng đó đã nổ súng vào thứ gì, và họ đã để lại những cái xác nào trên chiến trường Đồng Đen đẫm máu vào năm 1970. Những bóng ma trong rừng rậm Việt Nam có lẽ vẫn đang lặng lẽ theo dõi chúng ta, như một lời nhắc nhở rằng thế giới tự nhiên tăm tối kia vẫn còn vô số những dị thường bất chấp mọi logic khoa học, kiên nhẫn ẩn mình trong những vùng tối chưa từng được con người khám phá. Cảm ơn các bạn đã theo dõi chuyên đề hôm nay. Hẹn gặp lại mọi người trong bài phân tích tiếp theo.